Quan chức cấp cao đông doanh, các anh mau chóng mang theo phần tài liệu cơ mật Hoa Quốc này nhanh chóng về nước. Dạ. Các anh đi được sao? Vương bài đặc công hiện đại, Diệp Mộc Tâm. Đậu phộng là đặc công thần điện, diệt nó cho ta. Vương bài đặc công, quả nhiên danh bất hư truyền. Ngươi tưởng ngươi thắng rồi sao? Thần điện sớm đã vứt bỏ ngươi rồi. Chẳng phải ngươi là bậc thầy về biểu cảm vi mô quốc tế sao? Ta nói có đúng sự thật không? Trong lòng ngươi tự biết rõ. Ngươi nói nhiều quá rồi. Đây là đâu? Ta mất mạng rồi sao? Thiên đường trông như thế này sao? Bị hạ dược rồi. Trời ơi, mặt non thế này. Trạch Việt, Lăng Vương. Lại đến nữa. Cút ra ngoài. Nói với chủ nhân của ngươi, đừng giở trò này. Tỷ tỷ, con của ta, ai đã cho mất mạng con trai ngươi, là hoàng thượng. Các ngươi lợi dụng ta hãm hại Lăng Vương. Các ngươi sẽ không có kết cục tốt đẹp đâu. Ta bảo ngươi cút đi, ngươi không nghe thấy sao? Đây là ký ức của thân thể này sao? Nhưng không phù hợp với tuổi hiện tại. Chẳng lẽ là ký ức kiếp trước của cô ta? Ta đây là xuyên không rồi? Kiếp trước ta vẫn là bị hại mất mạng. Lăng Vương, tối nay là Diệp Mộc Tâm bị hãm hại. Cái đêm ngủ với Lăng Vương. Người phụ nữ này có chút bản lĩnh. Thân thể này cũng quá yếu rồi. Không ổn. Trúng thuốc, toàn thân đều mềm nhũn. Ngươi đã bỏ xuân dược vào hương. Nếu chủ nhân của các ngươi bảo ngươi chuẩn bị nhiều chiêu xấu như vậy, ta tiếp chiêu là được. Được thôi. Quả nhiên là loại phụ nữ này.
Quả nhiên là động vật suy nghĩ bằng nửa thân dưới. Mất mạng đến nơi rồi, còn nghĩ đến chuyện này. Thôi vậy, ai bảo nguyên chủ kiếp trước nợ ngươi, ta liền giúp ngươi vậy. Không ổn, dược hiệu càng ngày càng mạnh, phải nhanh chóng tìm một biện pháp giải quyết. The film was translated and narrated by M Media. Cũng may, trong sạch của bà đây xem như giữ được rồi. Tỷ tỷ, bánh ngọt này ăn hơi ngán, uống ngụm trà giải ngán đi. Diệp Thi Nhi, dám bỏ thuốc ta, bắt nạt đến ta, vương bài trùm đặc công rồi. Có qua có lại mới toại lòng nhau. Ta khiến người ăn không nổi, nuốt không trôi. Vương gia, ngài không sao chứ? Ta không sao. Đi, đi tìm người phụ nữ vừa nãy. Xuân Đào, nha hoàn kề cận của Diệp Mộc Tâm. Tiểu thư, ta tìm được người rồi. Cô đi đâu vậy? Sao cô lại mặc đồ nam nhân? Đây không phải đích nữ của Diệp phủ sao? Sao lại mặc đồ nam nhân thế kia? Tiểu thư, cô sẽ không phải là bị người ta lừa mất thân rồi chứ? Thật đáng thương. Vậy phải làm sao đây? Cô ta sẽ không phải là tư thông với người ngoài đấy chứ? Tiểu thư, cô như vậy làm sao ăn nói với lão gia và Vinh Vương điện hạ đây? Nhỡ bị phát hiện thì cuộc hôn sự này còn giữ được không? Vương gia, có cần chúng ta xuống không? Không cần gấp, cứ xem đã. Bề ngoài quan tâm, khóe miệng lại hơi nhếch lên. Rõ ràng là vẻ đắc ý hả hê. Nói, ai bảo ngươi đến vu oan ta? Tiểu thư, oan uổng quá. Ta là nha hoàn thân cận của cô, sao có thể vu oan cho cô được? Chỉ cần cô thành thật nói với Vinh Vương điện hạ, Vinh Vương điện hạ khoan hồng độ lượng, sẽ tha thứ cho cô. Vẫn còn xạo. Ta còn chưa nói gì, người đã định tội cho ta rồi. Sao ta lại không biết chứ? Nha hoàn của ta lại là phán quan đại nhân. Nô tỳ không dám. Tiểu thư, nô tỳ là vì muốn tiểu thư tốt thôi. Xuân Đào, chuyện gì thế này? Nhị tiểu thư, tiểu thư nhà ta
Tiểu thư nhà ta bị người ta lừa gạt thân thể. Người từ nhỏ đã thông minh lanh lợi, mau giúp tiểu thư nhà ta đi. Cô ta và điện hạ không thể thoái hôn được. Tỷ tỷ, tỷ đây là hẹn hò riêng với nam nhân. Tỷ, sao tỷ lại đánh ta? Muội muội cũng là vì tốt cho tỷ thôi. Tỷ làm những chuyện hồ đồ này, nếu bị Dạ Tầm ca ca biết được thì phải làm sao đây? Ta đánh là ngươi. Hai con trà xanh, toàn thân mùi trà xanh, đều là hồ ly ngàn năm. Ngươi diễn tuồng với ta đấy sao? Trời, đích nữ này cũng quá mạnh mẽ đi. Trà xanh, tỷ, tỷ biết đấy, muội muội xưa nay không uống trà xanh đâu nha. Thứ trà xanh này đâu phải để cho các ngươi uống. Mắt nào của ngươi thấy ta hẹn hò riêng với nam nhân? Mắt nào thấy ta bị người ta lừa gạt thân thể? Hai người nằm dưới gầm giường ta thấy hả? Tỷ, sao tỷ có thể nói ra những lời như vậy chứ? Đích nữ Diệp phủ này còn không bằng thứ nữ. Xem Diệp nhị tiểu thư này rất có phong thái khuê các, rồi xem lại Diệp đại tiểu thư này buổi tối mặc áo khoác nam nhân, đi ngoài đường còn đem những lời lẽ dơ bẩn này treo ở bên miệng. Ta thấy nàng ta điên rồi. Vinh Vương điện hạ giá đáo. Lý Dạ Tầm, Vinh Vương. Vinh Vương thật sự như trích tiên vậy. Đúng vậy, nữ tử Diệp gia này thật sự là không xứng. Dạ Tầm ca ca, tỷ cũng là bị lừa thôi. Tỷ ấy không tự nguyện, huynh đừng hiểu lầm tỷ ấy. Ngươi có gì muốn nói? Vinh Vương, cái tên cặn bã này, ta nhớ là hình như chủ nhân cơ thể này năm đó chính là bị hắn ta dụ dỗ mới thảm như vậy. Ký ức của cơ thể trước. Tâm Nhi, Lăng Vương dạo gần đây ở triều đình liên tục gây khó dễ cho ta. Hắn ta lợi dụng binh quyền trong tay và địa vị ở Nam Cương, liên tục hạn chế ta. Thật đáng hận. Ta có gì có thể giúp được chàng không? Nàng chỉ cần vui vẻ sống qua ngày là được rồi. Nhưng ta cũng muốn có thể giúp được chàng. Ta không muốn cứ mãi trốn sau lưng chàng hưởng phúc. Nàng thật sự nguyện ý giúp ta sao? Thật đó. Nếu nàng có thể khiến Lăng Vương nằm trên giường của nàng nằm xuống bên cạnh hắn, nhưng nàng không cần phải làm gì cả, chỉ cần làm hắn mê man, nằm bên cạnh hắn, cởi áo ngoài ra là được. Nhưng ta còn chưa xuất giá. Chuyện này mà truyền ra ngoài, nàng yên tâm, ta sẽ vì nàng làm rõ, bảo vệ danh tiếng của nàng. Ta sẽ lập tức cưới nàng làm vợ. Dạ Tầm ca ca. Tâm Nhi, có nàng là may mắn lớn nhất đời ta. Ta nguyện ý lập tức cưới nàng làm vợ. Ngốc quá đi được. Lời của loại cha nam này cũng tin. Xem ta báo thù cho cô thế nào. Nói đi chứ. Có phải Lăng Vương hắn bức bách ngươi không? Ngươi nói ra đi, ta làm chủ cho ngươi. Tỷ cứ nói người đó ra đi. Như vậy chúng ta mới có thể bảo toàn danh tiếng cho tỷ.
Nếu không, tỷ tư thông với người khác, không giữ đạo đức, là phải nhận hình phạt dìm lồng heo, cưỡi lửa gỗ đó. Đến lúc đó, ai cũng không cứu được tỷ. Trời tối, ta chỉ là không cẩn thận rơi xuống hồ thôi. Có một người tốt bụng cho ta một cái áo khoác mà thôi. Ta khuyên ngươi bây giờ nói thật đi. Nếu không, ta không dám đảm bảo ngươi còn mạng sống. Tiểu thư, người đang nói gì vậy? Ta sao nghe không hiểu? Bà đây chính là chuyên gia về biểu cảm vi mô hàng đầu thế giới đó. Dám nói dối trước mặt bà đây. Còn không định nói sao? Tiểu thư, Xuân Đào nói đều là sự thật. Ánh mắt dao động không yên, hai tay khẽ run rẩy, nói chuyện thì hụt hơi. Nhị tiểu thư, cứu mạng. Tỷ đây là cho mất mạng người diệt khẩu đó. Nữ tử này thật là tâm địa độc ác. Ra ngoài. Chưa từng thấy ai là chủ tử lại trực tiếp bóc mất mạng nô tỳ như vậy. Diệp Mộc Tâm to gan, ngươi dám cho mất mạng người ngay trước mặt ta, còn mặc quần áo của người đàn ông khác. Nói, bộ quần áo trên người ngươi là của ai? Ngoan, nói ra đi. Mặc kệ ngươi đã trải qua chuyện gì, ta sẽ luôn yêu ngươi. Đời trước bị các ngươi hãm hại, đời này còn muốn ta làm quân cờ cho ngươi sai khiến. Ta thật sự chỉ là bị rơi xuống hồ thôi mà. Hỏi lại ngươi lần cuối, bộ quần áo trên người ngươi rốt cuộc là của ai? Là của bản vương. Là của bản vương. Vinh Vương điện hạ, bộ quần áo này là của ta. Ngươi có vấn đề gì sao? Lăng Vương điện hạ. Đích nữ Diệp phủ này thật là kiêu ngạo, gặp Lăng Vương mà lại không hành lễ. Chính là Lăng Vương điện hạ tôn quý là Nam Cương Vương, nắm trong tay 10 vạn trọng binh. Ngay cả hoàng đế thấy ngài ấy đều phải nhường nhịn 3 phần. Đích nữ nhỏ bé của Diệp phủ này lại to gan như vậy. Vinh Vương điện hạ, hoàng gia biệt uyển ồn ào náo nhiệt, nếu kinh động đến hoàng thượng, e rằng không ổn. Ta chỉ là muốn tra ra vị hôn thê của ta hẹn hò riêng với ai. Ta, Diệp Mộc Tâm, một mảnh si tâm đối với điện hạ. Trời đất chứng giám, mà giờ ta rơi xuống nước, điện hạ ngược lại không quan tâm an nguy của ta, còn nghi ngờ ta hẹn hò riêng với nam nhân bên ngoài. Điện hạ, ngài thật khiến ta cảm thấy một mảnh si tâm trước kia chung quy là trao lầm người. Ngươi đã nói đích nữ Diệp phủ một lòng chỉ có Vinh Vương điện hạ, chắc là sẽ không hẹn hò riêng với nam nhân bên ngoài đâu nhỉ? Ai biết được, có lẽ thật sự là một sự cố. Hẹn hò riêng? Ta thấy vị tiểu thư này khí chất phi phàm, gan dạ sáng suốt, không giống người sẽ hẹn hò riêng với người khác. Vinh Vương điện hạ, người còn chưa điều tra rõ chân tướng đã cùng người khác vu oan cho vị hôn thê của mình, e rằng không ổn đâu nhỉ? Tỷ tỷ mặc áo ngoài của nam nhân đi khắp nơi. Dạ Tầm ca ca, hiểu lầm cũng là bình thường. Muội muội một ngụm lại một ngụm gọi Dạ Tầm ca ca, thật là thân thiết. Người không biết, còn tưởng rằng hai người các ngươi
So với ta, vị hôn thê này còn thân hơn. Muội muội, ngươi chẳng lẽ là cũng muốn ngồi lên vị trí Vinh Vương phi này sao? Tỷ tỷ, tỷ đừng nói lung tung. Thi Nhi còn chưa kết hôn, tỷ tỷ danh tiếng không giữ được thì cũng đừng làm hỏng danh tiếng của Thi Nhi. Ngươi gấp cái gì? Chỉ là hỏi ngươi một chút thôi, là làm bại hoại danh tiếng của ngươi. Ngươi một ngụm lại một ngụm hẹn hò riêng nam nhân bên ngoài, đây đâu phải là lời mà một đại gia khuê tú nên treo ở bên miệng. Hình như là vậy. Một nữ tử còn chưa xuất giá, ở trước mặt nam nhân nói loại chuyện này, vậy mà không hề e thẹn. Diệp Mộc Tâm khi nào thì trở nên lanh lợi như vậy? Diệp Thi Nhi, cái hình tượng trà xanh tỏa hương của ngươi, cứ chờ bổn tiểu thư sẽ nát hết cho ngươi. Bổn vương đi ngang qua bờ hồ, tình cờ thấy vị tiểu thư này rơi xuống hồ, y phục toàn thân ướt đẫm, liền đem y phục cho nàng. Trong miệng các ngươi biến thành bổn vương cùng nàng hẹn hò riêng. Ta, Lăng Vương, muốn ai còn cần phải hẹn hò riêng với người khác sao? Đúng vậy, Lăng Vương điện hạ là Nam Cương Vương, tay nắm giữ 10 vạn binh quyền, vô số nữ tử nhào vào ngày ấy, cần gì phải hẹn hò riêng? Đúng vậy, chắc chắn là Lăng Vương điện hạ tâm thiện, cứu được Diệp đại tiểu thư. Ngươi có biết vu khống bản vương là tội lớn đến mức nào không? Ngươi có mấy cái đầu để mà chém? Thi Nhi không dám. Hay là nói Diệp tiểu thư không tin lời bản vương, muốn đem bản vương ra cũng tra khảo một phen sao? Thi Nhi không dám. Không thể để hắn tra tiếp, sớm muộn gì cũng sẽ bại lộ. Nếu Lăng Vương đã nói như vậy, chắc hẳn cũng chỉ là một hồi hiểu lầm. Chuyện này đến đây là kết thúc. Dạ Tầm ca ca, việc này ta nói đến đây là kết thúc, không nghe hiểu sao? Vậy Lăng Vương điện hạ, xin cứ tự nhiên. Xem đủ chưa? Còn mong bản vương diễn cho các ngươi một màn kịch nữa sao? Đa tạ Lăng Vương điện hạ. Lăng Vương, kiếp trước là ta có lỗi với ngươi, kiếp này hy vọng ta sẽ không liên lụy ngươi nữa. Có chút thú vị. Vương gia, ngài cười sao? Ta cười rồi sao? Cười rồi, còn cười rất đẹp nữa. Đó là bản vương khi nào mà không đẹp? Chỉ giỏi nhiều lời. Phải hai ám vệ đi theo nàng ta, xem bộ dạng muội muội nàng ta kia ở nhà cũng không yên ổn, có gì nguy hiểm và khó khăn thì cứ đến bẩm báo. Dạ. Diệp đại tiểu thư, Nhiều Phi nương nương triệu kiến. Ký ức của cơ thể trước. Tâm Nhi. Hiện tại Tâm Nhi ở triều đình vô cùng khó khăn. Nhiều Phi, mẫu phi của Vinh Vương. Tâm Nhi đối với con tốt như vậy, con phải giúp đỡ nó. Nhưng mà nương nương, con có thể vì Dạ Tầm ca ca làm được những gì đây? Con chỉ cần thay nó đi gặp vài vị mạnh quan triều đình là được. Chuyện khác không cần con phải lo lắng. Nhưng con vẫn chỉ là một khuê nữ chưa xuất giá, cứ như vậy mà gặp riêng nam nhân. Nếu như chuyện này truyền ra ngoài, Tâm Nhi chỉ là muốn con thay Tâm Nhi đi thu xếp một chút thôi. Con yên tâm, sẽ không có người ngoài biết đâu. Tâm Nhi cũng tuyệt đối sẽ không có bất kỳ ý kiến gì với con. Nó ngược lại sẽ càng yêu con hơn. Con không muốn cũng không sao. Chúng ta lại nghĩ biện pháp khác là được. Nương nương, con nguyện ý dẫn đường đi. Hậu cung đến rồi, phiền Diệp đại tiểu thư vào trong.
Kiếp trước người người cười Diệp Mộc Tâm là kỹ nữ trong khuê các, đều là do các ngươi ban tặng. Lần này ta phải xem ngươi còn có thể giở trò gì. Tham kiến Nhu Phi nương nương. Con bé này sau này gặp bản cung không cần đa lễ. Chuyện ở yến hội bản cung đều đã nghe nói rồi. Con có uất ức gì đều có thể nói với bản cung. Bản cung sẽ làm chủ cho con. Lão hồ ly muốn dò xét ta. Bẩm nương nương, hôm qua trời tối con bị trượt chân, vô ý ngã xuống hồ. May mà Lăng Vương điện hạ đã cứu con, còn cho con một chiếc áo khoác che thân. Thật sự là như vậy sao? Từng câu từng chữ đều là sự thật. Hiện giờ danh tiếng của con đã bị hủy hoại, nhưng nếu con chịu nói là Lăng Vương hạ dược con vì trốn thoát cầm áo khoác của hắn nhảy xuống hồ, mọi chuyện mới có chuyển biến tốt. Nếu không, con e là khó mà gả cho Tần Nhi. Nương nương nói phải, nhưng con không thể vì danh tiếng của bản thân mà đẩy Lăng Vương vào chỗ bất nghĩa. Tâm Nhi danh tiếng có tổn hại, quả thật không xứng với vị trí Vinh Vương phi. Chi bằng xin nương nương tâu lên, phế bỏ hôn sự này đi. Con nói gì? Con nói phế bỏ hôn sự này. Tốt, tốt lắm. Đã như vậy, vậy bổn cung sẽ đồng ý. Mẫu phi vạn vạn không thể. Chỉ thiếu một chút nữa là thành công rồi. Cái chân của Vinh Vương sao lại nhanh như vậy? Mẫu phi, con sẽ không từ hôn với Tâm Nhi đâu. Dù thế nào đi nữa, trong lòng con chỉ có mình nàng ấy thôi. Tâm Nhi, nàng về phủ trước đi. Sao không thừa cơ hội này mà từ hôn? Ban đầu là xem trọng thế lực nhà mẹ đẻ của nàng nên mới định ra hôn sự. Nhưng giờ nhà mẹ đẻ của nó đã bị tru diệt cả nhà, nó sớm đã không còn giá trị lợi dụng. Mẫu phi, dung mạo xinh đẹp của nàng chính là giá trị. Con muốn dùng nàng để thu phục các mệnh quan triều đình cho con. Vương gia, Vương gia, gần đây ngài cười nhiều như vậy đấy. Ta cười Diệp Mộc Tâm thông minh lanh lợi, cười Vinh Vương không có mắt, không biết trân trọng bảo vật. Chẳng lẽ ngài đã để ý đến Diệp tiểu thư rồi sao? Nhưng nàng ấy là vị hôn thê của Vinh Vương mà. Nàng ta sẽ chỉ là nữ nhân của bản vương. Nghiệt chướng, Diệp phụ thiếu khanh đại lý tự. Ai cho phép con tự ý cùng Nhu Phi nương nương đề nghị từ hôn? Thứ mẫu di nương Diệp phủ. Phụ thân, người không quan tâm xem con đã gặp phải chuyện gì trong cung sao? Con còn mặt mũi nào nói nửa đêm mặc quần áo của Lăng Vương đi ở bên ngoài? Đây há là việc mà một khuê nữ có thể làm ra sao? Đánh không trúng, ngươi. Diệp Mộc Tâm, đến từ đường phạt quỳ một đêm cho ta. Còn cả con nữa. Một cô nương chưa xuất giá
Suốt ngày nói chuyện hẹn hò riêng với trai lạ, đem chuyện này treo ở bên miệng. Con cũng không biết xấu hổ sao? Bà xem. Đây chính là đứa con ngoan mà bà dạy ra đấy. Lão già bớt giận. Về phòng. Cấm túc cho ta. Không có lệnh của ta, không được bước ra khỏi cửa phòng nửa bước. Phụ thân, nếu con còn nói nữa thì cút ngay khỏi nhà cho ta. Hội đương lăng tuyệt đỉnh, nhất lãm chúng sơn tiểu. Câu này không tệ, ghi lại. Thêm vài câu thưởng hoa nữa đi. Khuê các nữ tử chắc không dễ ra ngoài. Tường giác sổ chi mai, Lăng Hàn độc tự. Các người cản ta làm gì? Ta phải đưa cơm cho tiểu thư. Lão gia phân phó. Quế nương, vốn nuôi của Diệp Mộc Tâm. Tối nay đại tiểu thư phải phạt quỳ, bà không được vào. Lão gia nói phạt quỳ không sai, nhưng cũng đâu có nói không cho ăn cơm. Bất kể bà nói thế nào, tối nay bà chính là không được vào. Lão yêu bà, lại còn không định cho bổn tiểu thư ăn cơm. Không cho ta ăn. Vậy những thứ này đều thuộc về ta. Chỉ với cái tưởng thấp bé này, còn muốn cản ta? Xem ra vẫn phải tự nghĩ cách thôi, kiếm tiền ăn cơm mua đồ. Vương gia, Diệp tiểu thư một thân nam trang, nói là muốn đi kiếm tiền ăn cơm. Ngài xem này, phái người theo sát cô ta, đừng xảy ra sơ suất gì. Ngươi đi cùng ta. Người này là ai? Hắn là đệ nhất đổ thần kinh thành. Thắng hắn một lần là có vạn lượng hoàng kim. Đáng tiếc chưa từng có ai thắng được. Vạn lượng hoàng kim, thắng một lần được tự do tài chính rồi. Cược với ta một ván, thế nào? Ngươi là ai? Ai vậy? Chưa từng thấy người này. Cách kiếm tiền no bụng của Diệp cô nương quả nhiên khác với những nữ tử khác. Nếu nàng ta tầm thường, bản vương cũng sẽ không thích nàng. Tiểu công tử, ngươi muốn cược gì? Chỉ có chút tiền này. Tại hạ chỉ có vài lượng bạc vụn, một cây châm gỗ. Cược toàn bộ của ngươi. Chỉ chút đặt cược này. Sao? Không dám sao? Đương nhiên dám. Bất quá, chút đặt cược này của ngươi không đủ. Ta không cần chút bạc vụn này của ngươi. Nếu ngươi thua thì để lại đôi tay của ngươi. Có gì không dám. Cho dù là đôi tay của ta hay là những bạc vụn này, ngươi cũng đừng hòng thắng được. Đi chuẩn bị 50 vạn lượng ngân phiếu
và một ít đồ ăn. Dạ. Ngươi muốn cược thế nào? Chơi xúc sắc. Một ván định thắng thua. Được. Hay. Chúng ta chơi chút mới lạ. Là thế nào? Người lắc xúc sắc, ta đoán lớn nhỏ. Khai một ván định thắng thua. Cũng mới lạ đấy. Chơi xúc sắc với ta. Không tự lượng sức. Đúng vậy, không tự lượng sức mình. May mà trước kia ở sòng bạc, lúc chấp hành nhiệm vụ, đã được huấn luyện nghe tiếng phân biệt vị trí. Về phương diện nghe xúc sắc, còn chưa ai thắng được ta. Kỹ thuật lắc xí ngầu của hắn, khắp kinh thành không ai địch nổi, biến hóa khôn lường. Lần này có chuyện hay để xem rồi. Tiểu công tử, chuẩn bị xong chưa? Ánh mắt tươi cười, tư thế tùy ý. Xem ra là đào hố cho ta nhảy rồi. Đáng tiếc thật, trong mắt bổn tiểu thư đều chỉ là trò trẻ con. 3 điểm. Sao có thể chứ? Sai. Căn bản là không có điểm nào. Trời ơi, vậy mà vỡ vụn hết rồi. Không có điểm số. Người thua rồi. Người đâu? Đoạt 2 tay nó cho ta. Khoan đã. Sao có thể? Vậy mà vẫn còn một viên chưa vỡ. Là 3. Thật sự là 3. Tiểu công tử thắng rồi. Người thua rồi. Sao có thể như vậy? Người thua rồi. Người gian lận. Ta người ở đây, mọi hành vi người ở đây đều thấy rõ. Sao có thể nói là gian lận? Đúng vậy. Sao thế? Không dám nhận thua sao? Bắt nó lại cho ta. Hai vạn, 4 vạn, 6 vạn, 8. Đa tạ Lăng Vương điện hạ. Nhưng sao ngài lại ở đây? Ta đến đưa đồ ăn cho nàng. Nàng không phải ra ngoài ăn cơm sao? Diệp cô nương, đây chính là vương gia nhà chúng ta tự mình xếp hàng mua đó, tuyệt phẩm khắp kinh thành. Sao ngài biết ta ra ngoài ăn cơm? Đoán thôi. Nói dối. Có phải ngài phái người bên cạnh ta rồi không? Đây không phải là lo lắng cho an nguy của nàng sao? Dù sao bên ngoài, lòng người khó đoán. Cũng thật là chu đáo. Xem ra vị vương gia này cũng là một người ấm áp đó chứ. Vậy thì đa tạ vương gia đối đãi. Ta đi trước đây.
bị phát hiện thì phiền phức. Vương gia, sao ngài còn nhặt đồ của Diệp cô nương vậy? Ngươi không muốn nhìn thì nhắm mắt lại đi. Điên rồi. Vương gia nhà ta không bình thường rồi. Ra tay hào phóng. Mấy cái này đặt vào thời hiện đại, đúng là tổng tài bá đạo. Ngon. Chuyện gì vậy? Sao lại ngủ rồi? Ôi chao, không xong rồi, mau đi xem đại tiểu thư còn ở từ đường không. Dậy, quỳ xuống cho ta. Tại sao? Phạt quỳ phải có dáng vẻ phạt quỳ. Quỳ trên bồ đoàn, thoải mái biết bao. Chúng lại dám đối xử với ta như vậy. Nhất định là cái bà di nương kia dặn dò. Phụ thân chỉ nói để ta quỳ ở từ đường. Hai người các ngươi dựa vào cái gì mà ra lệnh cho ta? Đều đã quỳ ở đây rồi, còn tưởng rằng lão gia che chở cho cô nữa chứ. Mau quỳ. Ngươi giúp ta giữ chặt nó. Bổn tiểu thư kiếp trước là siêu đặc công nha. Chỉ có hai người các ngươi thôi sao? Còn muốn động tay động chân với bổn tiểu thư? Thêm 10 người nữa, 20 người nữa cũng không đủ cho ta đánh đâu. Nếu là trước đây, ta đã nghiền xương các ngươi thành cho rồi. Bây giờ thì cho các ngươi sống thêm 1 ngày, coi như ta ban ơn cho các ngươi đấy. Trong cái nhà này không ai thật lòng đối đãi với ta cả. Xem ra sau khi từ hôn nhất định phải nghĩ đường lui thôi. Cũng may là vẫn còn chút ngân lượng này bên mình. Tỷ tỷ đáng thương của ta, một đêm không ngủ, mùi vị thế nào? Không cần ngươi phải bận tâm, ta khỏe lắm. Ngươi không phải đang bị cấm túc sao? Sao dám chạy ra ngoài? Ta thật sự là quá nhớ tỷ tỷ rồi. Không thể chờ đợi được nữa, muốn nhìn thấy ngươi quỳ trên phiến đá xanh kia. Muội muội, tại sao ngươi lại đối xử với ta như vậy? Để cho ngươi biết ai mới là đích nữ của Diệp phủ. Đương nhiên là ta rồi. Đích trưởng nữ duy nhất của Diệp phủ, Diệp Mộc Tâm. Ngươi, đích trưởng nữ, ngươi còn tưởng là lúc trước sao? Mẫu thân ngươi mất mạng lâu rồi, ngươi còn nằm mơ sao? Nếu như mẫu thân ngươi năm đó chịu ngoan ngoãn uống thuốc thì tốt rồi, cũng không cần làm khổ mẫu thân ta, đích thân ra tay làm mất mạng bà ta. Là ngươi cho mất mạng mẹ ta. Súc sinh, mẹ ta đối xử với các ngươi tốt như vậy, cả nhà mẹ đẻ của bà ấy đều bị tru diệt. Phụ thân vẫn không chịu bỏ bà ấy. Bà ta không mất mạng, mẫu thân ta vĩnh viễn chỉ có thể làm thiếp, ta cũng vĩnh viễn chỉ có thể là thứ nữ. Đừng tưởng rằng ta không biết mẹ ta mất mạng như thế nào. Diệp Thi Nhi, ta nhất định sẽ khiến các ngươi máu trả máu. Đừng có giả bộ trước mặt ta cái vẻ ngây thơ thiện lương đó nữa.
Ngươi là người như thế nào, ta biết rõ lắm. Ngươi có gì hơn người chứ? Mang một bộ mặt hồ ly tinh, chỉ là một kẻ quyến rũ đàn ông. Vừa hay ngươi đã từ hôn rồi. Mẫu thân ta có thể vì ngươi chọn một mối lương duyên tốt. Ví dụ như thế tử của Lư Dương hầu phủ thích nhất là mỹ nhân, thích nhìn thấy bọn họ bị đầy đọa đến khóc lóc. Con của Lý Các Lão tàn bạo khát máu, đến giờ vẫn chưa cưới vợ. Ngươi nói đến lúc đó gả ngươi cho ai thì tốt đây? Ta đã sắp không thể chờ đợi được muốn nhìn thấy ngày này rồi. Ngươi muốn gả cho Vinh Vương, nhưng nếu ta không từ hôn, ngươi vĩnh viễn cũng đừng hòng có được vị trí chính phi của Vinh Vương. Chỉ bằng ngươi mà cũng xứng sao? Ngươi và mẫu thân ngươi đều như nhau, chỉ là thứ hạ tiện. Ngươi nên đi theo mẫu thân ngươi, cùng nhau xuống mổ đi. Xem cho rõ đây, đây mới là đích mẫu duy nhất của Diệp phủ. Ngươi tính là cái thá gì, còn dám mơ tưởng vị trí đích trưởng nữ? Mẹ ngươi tính là cái thá gì? Có biết vì sao phụ thân cho đến bây giờ vẫn chưa nâng mẹ ngươi lên làm chính thê không? Bởi vì bà ta không xứng. Toàn bộ Diệp phủ chỉ có một đích trưởng nữ duy nhất, chính là ta, Diệp Mộc Tâm. Ngươi dám mắng mẫu thân ta? Diệp Mộc Tâm, ngươi chán sống rồi. Ta mắng bà ta khi nào? Ta nói câu nào không đúng? Đầu này ngươi không nên dập sao? Vào từ đường, không biết quỳ lạy tổ tiên, thấy bài vị đích mẫu, không biết hành lễ. Quả không hổ là con gái của thiếp thất, vô học. Hôm nay ta thân là tỷ tỷ, sẽ dạy dỗ ngươi cho tốt. Diệp Thi Nhi, đã người tự mình đưa tới cửa thì đừng trách ta. Muội muội, xin muội đừng đánh ta. Ta không dám đối đầu với muội nữa đâu. Cứu mạng. Không sao, họ chỉ đùa nhau thôi. Mùi gì vậy? Hình như có cái gì cháy rồi. Hình như truyền đến từ phía từ đường. Từ đường cháy rồi, mau đi cứu hỏa. Muội muội, xin muội đừng đốt bài vị của mẹ ta. Cứu hỏa. Mau đưa hai vị tiểu thư đến sảnh phụ. Mau mời đại phu. Đừng đụng vào bài vị của mẹ ta. Đừng đốt nó. Vương gia, Diệp phủ phen này e rằng đại loạn rồi. Có cần chúng ta làm gì không? Không cần. Nàng thông minh như vậy, sẽ tự bảo vệ mình thôi. Bản vương vốn dĩ và nàng đã có rất nhiều lời đồn rồi. Trắng trợn giúp nàng ngược lại không tốt. Huống chi đây chẳng qua chỉ là cái bẫy nàng răng ra cho Diệp Thi Nhi mà thôi. Vương gia, vậy chúng ta nên trở về rồi chứ? Ngài còn rất nhiều việc phải xử lý. Thời gian này hôm nào cũng nằm trên nóc nhà Diệp phủ, đâu phải là việc mà một vương gia nên làm. Cũng nên trở về rồi. Trước khi đi, ghé qua Diệp phủ một chuyến đi. Lăng Vương, mau mời vào trong. Không biết vương gia đến đây là có chuyện gì? Bản vương có vài nghi vấn về vụ án mấy ngày trước, đặc biệt đến thỉnh giáo thiếu khanh đại nhân. Không dám. Ta nhất định biết gì nói nấy. Vương gia, mời. Vô lễ. Trước mặt khách quý mà ăn nói lắp bắp. Ra thể thống gì?
Lão gia, không xong rồi, từ đường cháy rồi. Cái gì? Diệp đại nhân, gia trạch, thật là đặc sắc. Hai vị tiểu thư hôn mê rồi, vừa mới tỉnh lại. Hai người, đem hai đứa nó gọi hết ra sảnh chính cho ta. Dạ. Vương gia, mời. Sao ngài ta lại ở đây? Hai đứa quỳ xuống cho ta. Diệp Thi Nhi, tại sao con lại xuất hiện ở từ đường? Con, chẳng phải con đang bị cấm túc sao? Phụ thân. Phụ thân, đây là bài vị của mẫu thân. Người mau khuyên nhủ muội muội đi. Muội ấy muốn đốt bài vị của mẫu thân. Tỷ An nói hàm hồ. Ta không có. Muội vừa bước chân vào từ đường, liền nói mẫu thân là con gái của tội thân, linh bài không xứng đặt ở từ đường. Nhưng mà người đưa linh bài của mẫu thân vào từ đường là phụ thân. Ý muội là phụ thân sai sao? Khéo miệng thật đấy. Láo xược. Muội không nghe lệnh của phụ thân, tự ý rời khỏi phòng đến từ đường đánh ta. Giờ đây muội mưu đồ đốt bài vị mẫu thân ta không thành, ngược lại muốn đốt cả từ đường. Vậy thì phải làm sao đây? Nghe nói nhị tiểu thư Diệp gia tuy xuất thân thứ nữ, nhưng hành vi cử chỉ lại rất có phong phạm đích trưởng nữ. Dịu dàng, rộng lượng, hiểu biết lễ nghĩa, quả là trăm nghe không bằng một thấy. Xem ra lời đồn không đáng tin. Bổn vương thấy Diệp nhị tiểu thư ngược lại rất có phong thái, đánh đá trợ búa. Hôm nay hai người các ngươi làm mất hết mặt mũi của lão phu rồi. Diệp Thi Nhi, con cút về phòng cho ta. Tiếp tục cấm túc. Chỉ là tiếp tục cấm túc. Lão già này cũng quá thiên vị rồi. Nếu mà là ta, không bị gia pháp xử lý mới lạ. Xem ra Diệp đại nhân rất thương yêu nhị nữ nhi của mình. Chẳng trách nó dám cãi lời cha mẹ, tự ý rời khỏi phòng. Hôm nay dám đốt từ đường, mai dám đốt cả Diệp phủ. Diệp đại nhân, ngài nói có phải không? Kẻ hèn này dạy con không tốt, mong Lăng Vương chỉ giáo. Từ xưa đích thứ có khác biệt, trưởng ấu có thứ tự. Diệp Thi Nhi đánh đích trưởng nữ, phóng hỏa đốt từ đường, lại không nghe lời cha. Đáng lẽ nên để đích trưởng nữ đích thân dạy dỗ, rồi đuổi khỏi Diệp phủ. Diệp đại nhân, ta nói có đúng không? Vương gia nói rất đúng. Tâm Nhi, đánh cho ta. Vâng. Phụ thân, người phải tin con. Con thật sự không đốt từ đường. Lão gia tuyệt đối không thể. Thi Nhi vừa mới tỉnh lại sau cơn mê, thân thể còn yếu, không chịu nổi đâu. Lão gia, bà câm miệng cho ta. Chính là do bà dung túng mới khiến Diệp Thi Nhi vô pháp vô thiên như vậy. Các ngươi còn coi ta và Lăng Vương ra gì nữa không? Tâm Nhi, đánh cho ta, không cần nhẹ tay. Đừng mà, lão gia. Đừng mà lão gia. Đến. Quay lại. Xem ta. Xem đi. Lão gia. Đến.
Đi đi, Thi Nhi. Diệp Thi Nhi, hôm nay chỉ là một sự khởi đầu. Bắt đầu từ hôm nay, ta muốn người phải trả giá cho những gì người đã làm. Người đâu? Đưa nhị tiểu thư đến biệt trang ngoài thành cho ta. Khi nào hối cải xong, khi đó lại đưa nó về. Nếu Diệp đại nhân có việc nhà cần giải quyết, bản vương xin phép đi trước. Cáo từ. Vương ra đi thong thả. Đánh đã rồi sao? Phụ thân. Vậy nữ nhi xin phép cáo lui trước. Lão gia, người thật sự muốn đưa Thi Nhi đến biệt trang ngoài thành sao? Lão gia. Lăng Vương, vị Phật lớn này, chúng ta không thể đắc tội được. Chuyện ngày hôm nay sai ở Diệp Thi Nhi. Nó đáng bị phạt. Một đám phế vật. Các người tại sao không trông nom tốt nhị tiểu thư? Chúng tôi khuyên, nhưng thật sự là khuyên không được nhị tiểu thư mà. Nó vào từ đường, các người tại sao không đi theo? Nhị tiểu thư bảo chúng tôi ra ngoài hết. Chúng tôi không dám không nghe theo. Tốt lắm. Cô ta bảo các ngươi ra ngoài, liền không biết quay về bẩm báo ta. Một đám phế vật. Nuôi các ngươi thật là ăn hại mà. Phải nhanh chóng đón Thi Nhi về. Người đâu? Chuyển thư cho ta đến chỗ Nhu Phi. Ta phải lập tức vào cung. Nương nương, Thi Nhi gặp nạn rồi. Người cứu Thi Nhi đi. Muốn đưa Thi Nhi từ biệt trang đón về không khó. Muội muội đừng buồn, bản cung tự có cách. Muội về trước chờ tin đi. Dạ. Lão gia, phu nhân, đây là thiệp mời do Nhu Phi nương nương đưa tới, mời đại tiểu thư và nhị tiểu thư vào cung tham gia yến hội thưởng hoa. Nhưng Thi Nhi vẫn còn ở biệt trang. Vậy phải làm sao đây lão gia? Sai người đón nó về đi. Dạ, cảm ơn lão gia. Yến hội thưởng hoa. Chuyện này giống hệt kiếp trước. Lại đến rồi. Biết rồi. Đi chuẩn bị trước vậy. Chính là cô ta. Có hôn ước với Vinh Vương điện hạ, lại tư thông với người khác, đến nỗi bị bắt giam tại giường. Chẳng phải sao? Thấy cô ta là tôi thấy ghê tởm rồi. Làm mất mặt khuê các thế gia chúng ta. Thật không biết xấu hổ. Ngươi làm gì vậy? Đồ không biết xấu hổ. Cũng xứng tham gia yến hội cùng chúng ta. Nếu ta là ngươi thì đã mất mạng cho xong rồi, còn mặt mũi nào đến tham gia yến hội? Yến hội thưởng hoa. Kiếp này và kiếp trước khác nhau rồi. Nhu Phi, Diệp Thi Nhi, kiếp này ta muốn các ngươi hối hận vì đã kêu ta đi. Sao cái viện này lại tồi tàn thế này? Đây là nơi tiểu thư ở sao? Tiểu thư, người không sao chứ?
Sao lâu vậy người mới về? Ăn gì chưa? Có đói không? Quế nương. Sao bà hỏi nhiều vậy? Ta nên trả lời câu nào đây? Là lão nô nhiều lời. Mau ngồi xuống. Quế nương, 3 ngày sau, Nhu Phi nương nương sẽ tổ chức yến tiệc thưởng hoa trong cung. Ta cũng sẽ đi. Nhưng mà, tiểu thư, chẳng phải người luôn không thích những yến tiệc này sao? Người nói ghét nghe bọn họ, bàn tán về nhà mẹ đẻ của phu nhân, ghét bọn họ chỉ trỏ vào người, trốn tránh không giải quyết được vấn đề. Chỉ khi bản thân mạnh mẽ lên mới khiến người khác e dè. Đằng nào bọn họ cũng có ý định làm ta khó coi. Vậy thì đừng trách ta. Tiểu thư, lần này người trở về khác trước kia rồi. Được rồi, Quế nương, lấy bộ y phục đẹp nhất của ta và trang sức ra đây. Ta phải chọn lựa cẩn thận một chút, để thật lộng lẫy đi, tham gia yến tiệc thưởng hoa. Nhưng mà tiểu thư, người đã lâu không may y phục mới rồi. Trang sức này cũng chỉ có bấy nhiêu thôi. Diệp Mộc Tâm, trước kia cô sống cũng bí bách quá rồi. Đây là dáng vẻ đích nữ nên có sao? Đi theo ta đến cửa hàng, mua bộ y phục đẹp nhất hiện tại và trang sức. Vương gia, lát nữa thượng thư bộ lại sẽ đến tìm ngài thương lượng việc quan trọng. Bảo hắn chờ. Vương gia, chẳng phải chúng ta có thể giao cho hạ nhân đi làm sao? Ngươi hiểu cái gì? Thấy người phụ nữ mình thích mặc y phục và trang sức do chính tay mình chọn, cảm giác đó sao có thể giống nhau được? Ngươi cái gì cũng không hiểu, sau này làm sao cưới vợ? Trước kia cũng không phát hiện ra ngài là một vị vương gia như vậy đó. Y phục mới, trang sức mới. Quế nương, cái này từ đâu ra vậy? Lạ thật, vừa nãy còn chưa có mà. Chẳng lẽ bọn họ lương tâm trỗi dậy, biết mấy ngày tới cô phải đi thưởng hoa, tiểu thư sẽ dùng đến những thứ này, nên đặc biệt đưa tới. Bọn họ sao có thể tốt bụng đến thế? Bọn họ sợ là ta càng xấu xí, càng tồi tàn, bọn họ càng vui vẻ. Đi. Ngươi nói nàng có thích không? Cứ thế đi vào rồi. Mau nhìn, bản vương đã nói rồi, nàng mặc bộ này rất đẹp. Quả không hổ là người phụ nữ bản vương để mắt tới, thật xinh đẹp. Trời, tiểu thư, bộ y phục và trang sức này đẹp quá. Người đẹp như tiên nữ vậy. Trang sức và y phục thật đẹp. Cảm ơn cô tiên ốc, lúc khác nhất định sẽ trọng tạ. Ngươi xem, nàng ấy cảm tạ ta kìa. Vương gia, vương gia, bây giờ ngài còn đâu giống cái người mà khiến người nghe tiếng đã sợ mất mật Nam Cương Vương nữa. Trông ngài bây giờ giống như là một gã tiểu tử mới biết yêu vậy, chỉ giỏi nói nhiều. Ai? Tiểu tử ngươi đã làm gì vậy? Y phục trang sức này đều là vương gia mua cho đó, công lao này không thể để cô tiên ốc cướp mất được. Tường nhà ta
Rốt cuộc có gì hấp dẫn vương gia vậy? Tiểu thư mặc bộ y phục này thật sự là quá đẹp rồi. Cũng không uổng công vương gia nhà chúng ta đi khắp cả con phố, đích thân mua sắm về. Thật sao? Đâu có, chỉ là vừa hay nhìn thấy, nghĩ là hợp với nàng nên mua thôi, đâu phải là vừa hay. Thượng thư bộ lại đã sớm đến Lăng Vương phủ rồi, giờ còn đang đợi ngài về đó. Nhưng mà vương gia ta đây nhất định phải đích thân đưa đến cho đại tiểu thư. Còn nói nữa, trở về ta sẽ khâu miệng ngươi lại. Lăng Vương điện hạ, tấm lòng đưa than sưởi ấm trong ngày tuyết rơi này, tiểu nữ xin ghi nhớ trong lòng. Sau này nhất định sẽ cùng số tiền của bộ y phục này trả lại cho điện hạ. Lão nô còn có việc, xin phép cáo lui trước. Bản vương không thiếu chút bạc đó. Bản vương rất thích nàng. Nếu nàng bằng lòng, bản vương có thể cưới nàng làm trắc phi. Lăng Vương điện hạ, dù Lăng Vương điện hạ đối với tiểu nữ rất tốt, nhưng người mà ta muốn gả, trong mắt, trong tim chỉ có một mình ta thôi. Ta muốn phải cả đời chỉ có một mình ta thôi. Bản vương, Lăng Vương điện hạ mời ngài hồi phủ cho, tiểu nữ không tiện giữ lâu. Tiểu thư, ta thấy Lăng Vương điện hạ lần này thật sự là để tâm đến người đó. Quế nương, có lẽ trước đây ta đối với Lăng Vương điện hạ có chút hảo cảm, nhưng ta sẽ không vì một chút hảo cảm này mà đi làm thiếp người ta. Ta sẽ cùng Vinh Vương hủy bỏ hôn ước. 3 ngày sau, không ngờ tới chứ gì, ta nhanh như vậy đã được đón về rồi. Ngươi tưởng rằng những thủ đoạn mà ngươi giở trò là có thể khiến phụ thân chán ghét ta sao? Đừng quên, nhiều phi nương nương được sủng ái trong cung, là tỷ tỷ ruột của mẫu thân ta đó. Nói xong chưa? Ta không cần ngươi ở đây giới thiệu cho ta trên gia phả nhà ngươi có những ai. Đi thong thả, không tiễn. Xem nơi ngươi ở đi, ngay cả hạ nhân cũng không bằng. Tiệc thưởng hoa vài ngày nữa. Tỷ tỷ, ngươi đừng có ăn mặc mà trông đến mức ngay cả tỷ nữ cũng không bằng đó. Đến lúc đó sẽ rất mất mặt đó. Không cần lo lắng. Cửa ở đằng kia. Tiệc thưởng hoa. Chất liệu bộ đồ của cô đẹp quá, da trắng như tuyết vậy. Đúng vậy, còn cả trang sức nữa, chắc cũng là kiểu mới nhất nhỉ. Đẹp thật. Của các cô cũng đẹp mà. Hôm nay chị gái cô chẳng phải cũng đến sao? Sao còn chưa tới vậy? Chắc là tự ti, không dám ra ngoài chứ gì. Dù sao thì gu thẩm mỹ và tài hoa đều không có. Diệp gia đích nữ đến. Diệp đại tiểu thư thật đẹp. Chiếc váy trên người cô ấy như phát sáng vậy. Chất liệu này tôi nghe nói là cống phẩm từ Tây Vực. Chỉ có 2 tấm. Một tấm dâng cho hoàng đế, còn một tấm vừa ra chợ đã bị người ta giấu tên mua với giá ngàn vàng. Không ngờ lại được mặc trên người Diệp đại tiểu thư. Còn tiện nhân này, bộ đồ này từ đâu mà tới vậy? Chẳng lẽ là Dạ Tầm ca ca tặng cho cô ta? Tỷ tỷ đến rồi. Sao đến trễ vậy? Muội còn tưởng tỷ vì chuyện ở trong cung lần trước không muốn đến cái nơi đau lòng này nữa chứ. Nhiều phi nương nương giá đáo. Nhiều phi nương nương Cát Tường, đều đứng lên đi. Hôm nay hoa nở thật đẹp, mọi người tự do thưởng lãm đi. Nhiều phi nương nương, thần nữ có một ý kiến nhỏ mọn, không biết có nên nói ra không? Cứ nói đừng ngại. Nay cảnh đẹp thế này, chỉ bằng mọi người ngâm một bài thơ do Nhu phi nương nương phân xử. Thế nào? Không tệ, bổn cung chuẩn tấu.
Mọi người tự chọn làm thơ. Bổn cung sẽ lấy cây châm vàng, hồng ngọc trên đầu làm phần thưởng. Ai đoạt được vị trí đầu sẽ thưởng cho người đó. Có vài người đừng có vẻ ngoài hào nhoáng, hữu danh vô thực. Đến một bài thơ cũng làm không xong đó nha. Diệp Mộc Tâm, ta phải xem cái đồ không biết chữ như cô sẽ mất mặt như thế nào. Đợi ta ở đây. May mà ta đã chuẩn bị trước. Thỉnh an hoàng tổ mẫu. Thái hậu. Tốt, đều đứng lên đi. Tứ hoàng tử. Hoàng tổ mẫu, người trông sao lại trẻ ra thế? Chỉ được cái miệng ngọt. Ai ra đã từng này tuổi rồi, còn trẻ trung gì nữa. Con lại thấy tứ đệ nói không sai. Hoàng tổ mẫu lại trẻ ra rồi. Con đó cũng hùa theo nó làm loạn. Đúng rồi. Hôm nay ai ra bảo mẫu phi con tổ chức buổi thưởng hoa. Cô dâu tương lai của con cũng đến đấy. Tầm Nhi đã nghe nói rồi. Thái hậu nương nương, nghe nói hoa trong Ngự Hoa Viên mỗi năm đều đua nhau khoe sắc. Hoa ở bên ngoài hoàn toàn không thể so sánh được. Không biết hôm nay chúng ta có phúc được chiêm ngưỡng không? Đương nhiên có thể. Các con đó theo ai ra đến Ngự Hoa Viên đi dạo cũng tốt. Hôm nay rất nhiều thế gia khuê nữ sẽ đến. Lão tứ, con vẫn chưa kết hôn, vừa hay đi xem thử có ai vừa ý không. Cầu phụ hoàng ban hôn. Tạ hoàng tổ mẫu. Tỷ tỷ, chúng ta đều nói xong rồi. Sao tỷ còn chưa nói gì vậy? Chẳng lẽ là không nói được sao? Diệp tỷ tỷ, tỷ nói một câu cũng được. Tỷ muội sẽ không làm khó tỷ đâu. Tâm Nhi, con là đích nữ của Diệp phủ, lẽ ra phải đọc nhiều sách vở. Sao lại im lặng như vậy? Lão nương thuộc thơ còn nhiều hơn nước trong đầu các ngươi. Muốn làm khó ta? Bẩm nương nương, thần nữ không nói trước, chỉ là sợ cướp mất phong thái của các muội muội. Ta sợ ta nói ra những người khác sẽ không dám nói nữa. Tỷ tỷ, lời nói đừng nên quá tự tin. Lát nữa không ngâm thơ được thì không hay đâu. Nói năng ngông cuồng như vậy, đừng nói là lát nữa tính làm thơ con cóc đấy nhé. Bắt đầu đi. Nương nương, thần nữ thấy hoa đào hôm nay nở rộ vô cùng tươi thắm, liền mượn hoa đào làm một bài thơ. Nhân gian tháng tư hoa thơm cỏ lạ tàn, trong cung hoa đào mới bắt đầu nở rộ. Hận mãi xuân về không chỗ tìm, chẳng thay chuyển vào nơi này. Không thể nào. Sao nàng ta có thể làm ra loại thơ này? Thơ hay. Diệp đại tiểu thư tài hoa như vậy, sao có thể là đồ bỏ đi như lời đồn được? Bài thơ này mới lạ tao nhã, ý vị tự nhiên thành, nhất định sẽ lưu danh thiên cổ. Không thể nào. Đây tuyệt đối không phải trình độ của Diệp Mộc Tâm, nhất định là nàng ta đã sớm nhờ người làm giúp. Tỷ tỷ, bài thơ này từ đâu ra? Tỷ vẫn nên nói thật đi, lỡ như lát nữa lộ tẩy thì không hay đâu. Diệp Mộc Tâm, ngươi có biết không, lừa gạt bổn cung sẽ có kết cục gì? Bẩm Nhu phi nương nương, thần nữ vạn lần không dám lừa gạt nương nương. Bài thơ này là cảm hứng tuôn trào mà tự sáng tác ra. Nếu muốn tố cáo ta đạo thơ thì xin hãy đưa ra chứng cứ, bằng không còn xin Nhu phi nương nương làm chủ cho thần nữ. Thái hậu giá đáo. Sao lại ồn ào như vậy? Bẩm Thái hậu nương nương, chúng thần đang đấu thơ, phát hiện có một kẻ bất tài lấy một bài thơ đạo nhái đến lừa gạt Nhu phi nương nương. Nói ta đạo thơ thì đưa ra chứng cứ đi. Nói xuông chỉ biết vu oan cho người khác. Ngươi là nha đầu của Diệp phủ,
Lại đây, để ai ra xem. Ngươi rất giống mẫu thân của ngươi. Mẫu thân của ngươi đã từng là một trong những nữ tử ta yêu thích nhất. Tài hoa và tướng mạo, đó là tuyệt phẩm. Đáng tiếc thay, hồng nhan bạc mạnh. Mẫu hậu, địch mẫu Diệp gia đã mất. Lại nhắc đến nàng, chỉ sợ ngươi đang dạy ai ra làm việc sao? Thần thiếp không dám. Thái hậu nương nương, kẻ này to gan, lại dám công nhiên thách thức uy nghiêm hoàng gia, lấy một bài thơ đạo nhái để lừa dối hoàng thất. Các ngươi nói nàng đạo nhái, có chứng cứ không? Chứng cứ? Cần chứng cứ gì? Diệp Mộc Tâm từ trước đến nay đều không có tài học gì. Ở học đường, thành tích luôn là đội sổ. Diệp Mộc Tâm, người hôm nay phải nói ra, thơ từ đâu mà có? Người đâu? Đem nó giam vào thiên lao cho ta. Đánh nó mạnh vào. Nếu nó cố ý không nhận, thì lấy tội lừa dối hoàng thất, đánh mất mạng cho ta. Chậm đã. Nhu phi nương nương là muốn hành hình ép cung sao? Các người không có chứng cứ, ta ngược lại có một vài thứ có thể xem trình độ tài học của Diệp đại tiểu thư rốt cuộc như thế nào. Nói ra cũng khéo, bản vương thời gian trước vừa hay ở Diệp phủ nhặt được một quyển tập thơ của Diệp đại tiểu thư, đang định tìm thời gian để Diệp đại nhân chuyển giao. Hiện tại vừa hay vật về nguyên chủ, mang lên đưa cho ai ra xem. Ly ly nguyên thượng thảo, nhất tuế nhất khô vinh, dã hỏa thiêu bất tận, xuân phong suy hiệu sinh. Tốt, thật là một bộ vẻ tươi tốt, hướng về vinh quang, bộ dạng kiên cường bất khuất. Không nhìn ra, Diệp đại tiểu thư lại là một người kiên cường. Viết thật hay. Sinh đương tác nhân kiệt, tử diệt vi quỷ hung. Không tồi. Tuy là nữ tử, lại không tự khinh tự tiện, hoài bão hùng tâm tráng trí. Tốt. Thơ trong này, mỗi bài thơ đều khiến người ta tán thưởng. Nha đầu, tài học này của ngươi, có đi dạy học cũng không quá đáng. Thái hậu quá khen rồi, thần nữ không dám nhận. Ta thấy các vị ở đây đều không bằng Diệp đại tiểu thư trí tuệ và bản lĩnh. Không thể nào. Diệp Mộc Tâm ở học đường, rõ ràng trong đầu không có chút mực nào. Vấn đề mà thầy giáo hỏi đều không trả lời được. Sao có thể làm ra một tập thơ như vậy? Ngươi nói bản vương mắt kém, là một kẻ tầm thường, không hiểu tinh viết ở trang đầu sao? Thần nữ không có ý đó. Xin Thái hậu minh xét. Thần nữ chỉ là không muốn mọi người bị một kẻ vô đức hạnh lừa gạt. Được rồi, đã không tin, ai ra đã có cách riêng, ồn ào náo nhiệt, ra thể thống gì. Vậy thì để ai ra đề ngẫu hứng. Các ngươi trong vòng 1 nén hương phải làm xong. Do ai ra và các vị vương gia nhận xét. Các ngươi nói có được không? Dạ. Thái hậu nương nương, nếu lần này Diệp Mộc Tâm không làm ra được bài thơ như vậy, vậy thì chứng tỏ bài thơ đó không phải do nàng làm. Nàng rõ ràng là khi quân phạm thượng. Đáng tội gì? Nếu ta làm ra được, ngươi chính là vu khống ta. Vậy thì đáng tội gì? Nếu ta thua, thì tự xin quỳ trên cung đạo 1 ngày. Ngược lại cũng vậy. Ngươi có dám không? Đương nhiên có thể. Ta có gì mà không dám. Tài học của Liễu tỷ tỷ, ngay cả ta cũng không bằng. Phu tử nói nàng tài tình vô song. Tỷ tỷ, tỷ đừng cố quá sức. Đến lúc đó mất mặt thì không hay. Cảm ơn muội muội có lòng tốt, nhưng ta sẽ không thua. Cung đạo được lát bằng gạch đỏ, quỳ 1 ngày không mất mạng cũng tàn. Diệp Mộc Tâm, ta xem lần này ngươi làm thế nào. Vậy ai ra và các vị vương gia làm chứng cho.
Vậy thì lấy mẫu đơn làm đề. Bắt đầu đi. Không phải nói Diệp đại tiểu thư tài mạo tầm thường sao? Đây rõ ràng là tiên nữ hạ phàm mà. Đúng vậy, với tướng mạo này, đặt ở cả kinh thành cũng khó tìm ra người thứ hai. Phụ thân lại là thiếu khanh của đại lý tự, tam ca thật là nhặt được bảo bối rồi. Đúng vậy. Còn chưa đến cuối cùng, ai biết sẽ như thế nào? Lăng Vương, ngươi có ý gì? Thời gian đến rồi, bắt đầu đi. Diệp gia đại nha đầu, ngươi làm trước đi, để khỏi sau này bọn họ lại nói ngươi bắt chước thơ của người khác. Dạ. Thần nữ nghe nói mẫu đơn là loài hoa mà Thái hậu nương nương yêu thích nhất, hôm nay liền làm một bài thơ dâng tặng Thái hậu nương nương. Trước sân thực dược thiếu vẻ yêu kiều, trên ao phù dung kém phần thanh khiết, duy có mẫu đơn là quốc sắc thiên hương. Hoa nở rộ làm rung động kinh thành. Hay, thơ hay. Duy có mẫu đơn là quốc sắc thiên hương. Hoa nở rộ làm rung động kinh thành. Quá hay rồi. Ai ra rất thích. Sao có thể như vậy? Nàng ta sao có thể làm ra được bài thơ như vậy? Không thể nào. Lấy hoa mẫu đơn so với Thái hậu, thật khiến người ta vỗ tay khen hay. Nếu như phía sau không ai làm ra được bài nào hay hơn bài này thì mặt mũi coi như mất hết. Còn ai muốn làm thơ nữa không? Tài tình của Diệp đại tiểu thư khiến ta ngưỡng mộ. Ta tự thấy không bằng. Ta nhận thua. Hay, quả không hổ là con gái nhà tướng, thật có khí phách. Còn ai muốn nói gì nữa không? Thần nữ cũng xin nhận thua. Các ngươi không đem thơ các ngươi làm ra đây sao? Diệp Mộc Tâm, người giả bộ bao năm, vậy mà giờ lại ở đây chờ ta. Tỷ tỷ có tài hoa như vậy, sao không nói với muội muội một tiếng? Ta cũng muốn cùng tỷ tỷ luận bàn một chút. Ta và muội muội ở rất xa nhau, giàu nghèo cách biệt quá lớn. Muội muội sao chịu hạ mình đến chỗ ta? Tỷ tỷ nói vậy là sao? Muội muội sao có thể ghét bỏ tỷ tỷ chứ? Vậy muội muội và ta đổi viện cho nhau ở thì sao? Cái này, xem ra nhị tiểu thư Diệp gia và đại tiểu thư Diệp gia sân viện cách xa nhau quá. Hôm khác ta phải để hoàng thượng dạy dỗ Diệp thiếu khanh một phen. Làm phụ thân sao có thể thiên vị thứ nữ? Không phải vậy, ta nguyện ý đổi viện với tỷ tỷ. Là đưa ra thơ do chính ngươi làm, hay là nhận thua? Ngươi chọn đi. Không thể nào, đây không phải thơ ngươi làm. Ta không tin. Láo xược, trước mặt Ai gia và các vương gia, ngươi muốn hủy ước, giỡn mặt với Ai gia sao? Thái hậu tha mạng. Thái hậu tha mạng. Lời là ngươi tự nói ra, chịu không được cũng phải chịu cho Ai gia. Người đâu, lôi xuống cho ta. Bắt nó quỳ một ngày trên cung đạo, không được cho nước, không được che dù. Thiếu một khắc, Ai gia muốn đầu của các ngươi. Ngươi và mẫu thân người rất giống nhau, dù là tướng mạo hay tài học. Đến bên cạnh Ai gia nào, cùng Ai gia đến Ngự Hoa Viên đi dạo. Ai gia không ở đây, làm mất hứng của các ngươi nữa. Các ngươi tự chơi đi.